Em đi. Chào bố mẹ. Bố mẹ ăn sáng chưa ạ? Bố mẹ ăn đâu? Bố đang làm sổ sách bố? Sổ sách. Bố mẹ ơi. Có việc gì không? Hôm qua anh Alex có nói nếu con muốn làm việc anh sẽ cho con lên khu du lịch làm việc thử. Con thấy đây là cơ hội tốt để con học tập. Con xin phép bố mẹ cho con đi lên đó ạ. Vậy con muốn đi thật à? Dạ Con đã vâng. suy nghĩ kỹ chưa? Và chắc chắn chưa con? Dạ vâng. Con thấy đây là cơ hội tốt để con học hỏi. Con mong bố mẹ cho con đi lên làm. Thì hai đứa cũng đang từ nhỏ, con đi lên đấy làm thì mẹ cũng yên tâm. Nhưng mà đi làm xa có một mình thì con cũng phải giữ gìn sức khỏe và tự chăm sóc bản thân mình và làm công việc cho chú đáo nhé. Nhưng mà con lên đấy con làm việc phải rất là tập trung và nghiêm túc, không được mơ mộng gì con nhé. Dạ con biết rồi, con cảm ơn bố mẹ. Bố mẹ cho con xin phép con vào chuẩn bị đồ để chiều con đi cùng anh con ạ. Thế con vào chuẩn bị rồi đúng không? Vâng. Em này, em thấy cho học sinh đi đến thử việc đang thấy rất là lâu vì con mới lớn. Thế nhưng bây giờ con cũng lớn rồi, cũng phải để nó ra ngoài đâu để tìm hiểu đâu và cách làm mạnh. Em thấy thế nào? Tôi cứ cho con đi lên thử việc thì thời gian thì nếu mà công việc không phù hợp thì cho con về tiếp tục làm công việc của gia đình mình. Con đi đấy ạ. Con đi nhá. Các con đi nhá. Con đi lên trên đấy đường xa con đi cẩn thận nhá. Thì nhớ giữ gìn sức khỏe, ăn uống đầy đủ cả nhá. Con xin đi nhá. Con đi làm có chuyện gì thì gọi điện về. Đi làm xa thì ở trên đây không mình bóng nữa nhá. Con nhớ là đi học để trưởng thành, chứ không phải là đi học để mục đích gì khác. Cho nên là con phải rất là chú trọng đến sức khỏe và chăm sóc cho con. Con biết rồi. Con chào bố mẹ, con chào hai bác. Chợ à? Vâng, em mới chợ vậy. Em mới ở nhà đây nào? Giờ đi đây. Đây là cô bé Phi. Bạn với anh từ ngày nhỏ. Em là chị. Em cũng nghe anh Alex kể với chị nhiều rồi. Hôm nay mới được gặp mặt. Còn đây là chị Loan.
người mà trải qua với anh rất nhiều chuyện đặc biệt. Thế là em về cùng anh đi xe rồi anh đi về. Dạ thôi em đi bộ một lúc mình còn đến nhà rồi ạ. Tôi để anh đi em về. Dạ thôi em đi bộ rồi. Chị lên cùng em về luôn. Chị đi bộ lúc mình còn đến nhà. Nhà chị gần đây hả? Em đi trước nhé. Đây là hai khu nhà sàn của mình. Vâng. Ở đây đẹp thật anh nhỉ? Bên kia là nhà hàng khu công ty. Đây chị ạ. Đây là gì? Đây là bàn bên chỗ trưởng của mình. Còn đây là bạn Trinh. Bạn đi mới xong du lịch. Bạn ấy muốn lên đây để thử sức để làm việc. Thì em sắp xếp chỗ ở cho bạn giúp anh nhé. Cũng muộn rồi. Nên là em cứ đi theo địa bàn nhưng mà chị sắp xếp chỗ ở cho em nhé. Vâng. Em Em cứ đi với chị nhé. Vâng ạ. Rồi lát nữa anh em gặp nhau sau. chào anh. Mới ở nhà đây nào? Đây là cô bé Quỳnh. Bạn với anh Quỳnh là từ nhỏ. Em là chị. Em cũng nghe anh Alex kể cho chị nhiều về nay đi cộng đồng này. Còn đây là chị Loan, người mà trải qua với anh rất nhiều chuyện đặc biệt. Thế là em về cùng anh đi xe rồi anh đi về. Dạ thôi em đi bộ một lúc mình còn đến nhà rồi ạ. Tôi để anh đi em về. Dạ thôi em đi bộ rồi. Chị lên cùng em về luôn. Chị đi bộ lúc mình còn đến nhà. Nhà chị gần đây hả? Em trước nhé.
Tôi là Sinh, là người trẻ trung xinh đẹp, có học. Còn mình thì người đàn bà nhà quê, trên tay lớn lên, sẽ giữ thì chưa còn, mình đâu dám nghĩ. Đây là nhà chú Sơn. Nhà chú ấy làm cái không gian trải nghiệm của theo truyền thống của người dân tộc Dao Đỏ đây. Để anh xem vào nhé. Chú Sơn ơi. Vào nhà uống nước. À chú à. Vâng. Chào chú. Vâng. Vào nhà uống nước đi. Dạ. Để xem. Nhà chú ấy còn bán cả thuốc nữa. Thuốc nam anh? Đây là cái cối xay ngô. Ở trên này bà con sẽ xay đi hái ngô về xong rồi phơi lên xong rồi sau đây xay. Cái này là thuốc cô chú đi rừng hái. Lên rừng hái về xong là chặt ra xong là phơi khô xong rồi bán. Có nhiều loại thuốc lắm. Về à? Đó. Dạ vâng. Vào uống nước. Dạ vâng. Cái khu bên này là cái quầy may của cô ấy làm trang phục dân tộc. Đây ngồi đây. Đấy, ngồi đây uống nước. Dạ. Mình gặt xong chưa chú? Nhà xong rồi. À, dạ. Hôm nay được nhiều lúa không chú? Đây được là tầm khoảng 21, 22 túm. À dạ, thì Được cũng vậy. nhiều đấy nhỉ. Lú vào nó bị đép một nửa. À dạ. Rồi đang cúi đầu xuống thì nó là suối to nó vào đây. Năm nay mưa nhiều chứ nhỉ? Này chú có bán được nhiều thuốc nam không?
làm lại kiểu là mấy hôm tuần trước thì có khách thì mỗi ngày thì cũng bán được 1 gói 2 gói. Dạ. Hôm nay cháu đưa bạn đi tham quan bản mình. Vẫn là lấy cây thuốc này thôi mà. Đây là đây cũng là thuốc Ba đây mấy cái đốm kia đấy. Dạ. Ngày trước là muốn bắt gan. Người Dao thì có nhiều bài thuốc. Nhiều loại mà, có mấy bao kìa. Dạ vâng. Mà đóng ra nhiều quá sợ nó lại. Đúng rồi, cứ đóng vừa phải thôi, không là có cái gì đóng. Bố chị nếu là lấy về để cho chị ra ngoài thì ấn để cho đứa con gái bán ở ngoài. À dạ. Ở trên này sao bán được? Chúng là còn một Đứa con gái lấy là dạ. được bán. Dạ. Này cô có may hình một đồ. Đến mai suốt nhưng mà mai ủ hết thôi. Mai thì treo bây giờ vẫn nó không mai được. Vâng. Khách mà toàn gửi về mai cứ là mai sau để họ lại lấy đi đấy. Ôi chú ạ. Vâng, bây giờ Gạt xong rồi bây giờ thì làm gì? còn bây giờ thì có là ngồi quay để hết chỗ này xong lại đi làm cái khác thôi. Chỗ này không làm nữa. Nóng kiểu Với chắc cháu xin phép cho cháu lại đi tiếp. vâng, Cho bạn đi tham quan mấy nhà nữa. vâng, cảm ơn nhiều nhé. Dạ vâng, theo chú. Chào chú ạ. Vâng, chào chào. Dạ. Đấy là cô nhá. Bên này có mấy cái homestay nữa. Anh tới gặp em có chuyện gì không? Anh qua đường ấy mà em biết chuyện gì chưa? Anh vừa đi qua đường thấy anh Alex đi cùng một cô gái nào chưa? Dạ em biết. Cô ấy tên là Sinh. Hôm qua anh Alex cũng giới thiệu với em rồi. Mà thế còn em, anh quan tâm em thế cơ mà. Em sống vì người ta như thế nhưng mà người ta lại dễ dàng quên em như vậy. Xứng đáng không em? Cô ấy chỉ lên đây làm việc thôi. Cũng bình thường mà.
một mình anh về thôi, anh chỉ ra qua đón em thôi. Nhưng mà nếu là anh ấy thì anh sẽ không để em cô đơn một mình như vậy. Anh về. Nghỉ một lát em nhỉ? Hôm nay trời đẹp lắm, uống nước đi. Anh xin ạ. Nước mát anh thuốc sáng anh lấy. Anh uống nước ạ. Em muốn. Anh ơi, cái chị hôm qua là bạn của anh ạ? Cái chị mà lúc chiều mình gặp ấy. Vâng. Chị là một người bạn rất đặc biệt với anh. Nhà chị có gần đây không anh? Nhà chị cũng gần đây. Trước anh đi đạp xe thỉnh thoảng anh cũng có vào hay tạt vào thăm chị. Hay giờ mình về mình vào thăm chị đi anh? Em muốn tới nhà bạn nhỉ? Vâng ạ. Vậy để anh đưa em đến thăm chị nhé. Vâng. Mình cũng gần đây thôi, đoạn nữa là tới rồi. Thế giờ mình đi nha. Thôi, đi xin đi. Tại sao mình lại có cảm giác với anh Alex này? Đấy lại còn rau nhiều. Bây giờ mình đi phía này. Cái này là cái rau mới làm. Vâng. Còn cái rau thì như là gà với tôm. Đấy, chị sống đầy đủ hết anh ạ. Em chào chị. Bọn anh vừa đi đặt xe về. Thế là Sinh nói là muốn qua thăm em. Triệu em đây là Sinh. Bạn từ nhỏ với anh ở dưới nhà ấy. Anh trước kia anh học trường trường. Nhưng mà hai anh em chơi rất với nhau từ nhỏ. Sinh về xong là Sinh mới học xong, giờ này Sinh bận những cái này làm ấy. Em với anh Alex là bạn thân hết xóm ấy. Hồi bé ai cũng tưởng là hai anh em. Nhìn hai người hợp nhau. Bọn anh chơi với nhau từ nhỏ mà. Sáng nay em không đi làm gì à? Không, em chỉ lên quanh ở nhà thôi. Anh vừa sang nhà không thấy nên là anh ra đây tìm em.
thôi, xong rồi đi nào hết ạ? Tức là thôi anh đưa xin đến chơi thăm em thôi, xong là bố anh cũng phải về, tại vì là Sinh cũng còn nhiều việc ở trong nhà phải làm quen, để mai ngày kia rảnh anh sẽ đưa Sinh ra chơi với em sau. Em sắp về chưa hay là Em cũng là giao với em vậy luôn. thôi vậy mình cứ về trước anh nhỉ? Lúc nào rảnh cũng sẽ đưa em ra chơi sau. Vâng, bây giờ mình về cho chị làm việc. Thôi em làm việc đi nhé. Chào chị. Chào em, chào anh. Em thấy phòng ốc ở đây nào? Có, ổn đấy ạ. Em thích nhất cái view ban công ấy, nhìn ra bên đồi ấy. Không khí đây cũng trong lành. Đây thì được cái không khí rất là trong lành. Vậy thì hôm nay em có muốn đi tham quan một chút nữa không, hay là em muốn anh giới thiệu công việc cho em luôn? Vậy anh cho em làm việc luôn ạ. Thì em không muốn luôn. Vậy cứ để lát anh sẽ đưa em đi sang giới thiệu với các bộ phận, xong là rồi cho em làm chủ bè để em làm quen công việc luôn. Được. Em uống nước đi. Hoa quả này cũng ở dưới vườn nhà mình ấy. Mọi người hái ở dưới vườn lên đấy. Vậy mình ngồi uống nước xong một lát là anh đem đi nhé. Sang bên đấy thì có gì mà không hiểu thì cứ hỏi chị sẽ hướng dẫn cho em nhé. Sao mình cũng nghĩ về chuyện đó mãi vậy chứ? Chúng ta là bạn thân của nhau. Đấy là chuyện bình thường. Có trách thì trách bản thân mình, chẳng có gì trong tay. Ra đường là bên phải thì cảm thấy có đâu phải không có mấy căn này vâng có con chủ các bạn cái lại với bố em mình
thì em phải để đúng trọng tâm của chữ thì để lệch chữ thì là không dân hiểu biết. Vâng, em nhớ rồi ạ. Chị Đền chỉ một chữ đó. Em thấy rất là dễ hiểu. Em sẽ cố gắng làm được tốt. Em cảm ơn chị. Ok, không có gì. Sau này làm việc thì cũng mong chị chỉ dẫn em nhiều hơn. Được, những cái gì chị biết thì chị dùng. Tháng thì nó sẽ làm điều chỉnh cho vuông khách. Em đã quen công việc chưa? Em chào anh. Mình làm tốt rồi ạ. Làm tốt rồi. Công việc cũng chị chỉ em dễ hiểu các anh ạ. Nhưng mà có nhiều thứ cần phải học nên cũng phải cố gắng nhiều anh ạ. Thôi mình cứ làm quen dần dần. Vâng. Xong hết phòng rồi em? Vâng, xong hết rồi. Thế ngày mai bên nhà này chị có ngày phòng không đúng không? Có 6 phòng. Mà tối nay em có rảnh không? Anh đưa em ra ngoài ăn. Coi như là nhập luôn. Thật là anh? Tối em rảnh anh ạ. Thế thì tối sắp xếp con em đi nhé. Em cảm ơn anh. Thôi hai chị em làm đi nhé. Em chào anh. Đi chào chị Điền. Lại là một phút này là ban giáo các quyển là những là lý giáo nhận nghe cái cái phần liệu đã thử lý giáo nhận nhé không được lại nếu là đem phải vợ tôi tất cả các người chơi không không đã hết rồi cô này anh nhân chúng ta cũng thế thôi rồi ban bảo là được cái má tốt còn các đám thế nên là cái nào cho nó nói chứ mà nó rồi mà đi chữa khó là khó có thể là chắc là trên ngày thứ khác để nó được phát Hỏi ông nào tay trong tay bên ngoài giờ lại rước một đứa khác này đúng là đời con nạn thật. mấy tháng rồi không hẹn luôn đó là các điểm rồi mấy tháng rồi không hẹn nữa rồi anh nói cho để cho một người cả đứa hay thì anh của bác Em ơi, cô ở đây à? Em ơi chơi cởi đồ. Chờ một lát em nhé. Vâng. Em không biết là trên mạng có quán đẹp này. Cái cậu chủ quán này thì cậu cũng là thanh niên. Vâng. Trước kia chắc là cũng có đi làm ở thành phố rồi. Nên là đây mở quán thì có khác biệt hơn với quán khác. Vâng. Cũng phải đầu tư mới hút được khách mà. Đông lắm. Vâng. Cậu cũng ở đây à? Ở đây mà tôi cũng ở đây có cái bên cạnh này. Đây là Sinh, là bạn thân của tôi. Chào anh. Bạn thân à? Thân cái này thì chắc là Loan đừng lắm nhỉ?
Thì cô ấy giờ này ấy, đang khóc ở đâu đấy? Chúng tôi chỉ là bạn thôi. Bạn. Sao đây? Anh đấy là ai đây? Em thấy có nhắc đến chị Oai đấy. Anh đi ngang qua đường ấy, mà em biết cái gì chứ? Anh người đi qua đường đấy anh Alex đi cùng một cô gái này. Dạ em biết. Cô ấy tên là Phi. Hôm qua anh Alex cũng giới thiệu với em rồi. Thế con em, anh quan tâm em, thế đâu mà em sống vì người ta như thế, nhưng mà người ta dễ dàng quên em như vậy, xứng đáng không? Cô ấy chỉ có đi làm việc thôi. Không chồng à? Anh về rồi, mình thực ra qua nó về rồi, nhưng mà nếu là anh ấy thì anh sẽ không để em cô đơn mình. Có việc gì đấy cậu? Đấy cả, hôm nay đi, quay nói chuyện với tôi. Có việc gì đấy? Bạn, chúng đi nói chuyện với tôi. Anh cứ ngồi đây nhé, chờ một chút đi. Thay rồi, có chuyện gì nữa? Anh đi chuyện nghe rồi cả. Đây, anh mà không bắt biết ai muốn hại. Của anh là ai, đưa con bé này. Quay bao cho thằng Loan. Tôi không biết gì mà. Mà tôi là tình của Loan đây. Cái thằng mà đã có như là đơn giản biết anh. Đây là việc của tôi, nhưng mà mặt anh ấy là khốn nạn, giả ngân dạng nghĩa. Anh đưa cái con nào kia về trước mặt rồi. Tôi không biết chuyện gì cậu ý nói. Tôi không biết chuyện gì. Sờ thì tôi không biết chuyện gì à? Có nghĩa là cậu đi về để tôi là cả. Là việc của tôi. Mà anh ấy bất thật vào. Cậu đi về đi. Tôi qua để khổ đấy. Tôi gặp anh này. Cậu cũng làm thế. Gặp thằng khốn nạn. Mà cậu lại thôi, cậu biết gì mà có trách chuyện của chúng tôi. Chồng Phú à? Chồng Phú có hơn thằng giả ngân nhả nghĩa này. Đi về. Khốn nạn thật. Anh cả phút chuộc tôi đi về phút này à? Ta cậu làm gì đấy? Tôi thích làm đấy này. Làm sao? Cậu đi về đi. Hả? Tốt nhất là cậu say rồi, cậu đi về đi. Cậu làm gì đấy? Này anh kia, anh làm gì vậy? Thôi đi về. Cút đi. Đi sang đi. Chú, đánh nhau rồi. Mẹ. Alex, anh có sao không? Có cần đi bệnh viện không? Đi không sao.
Cảm nhận tôi nghĩ cho đẹp. Mà anh ấy là ai vậy anh? Sao anh lại hành động như vậy? Em thấy có vẻ anh ấy rất là quan tâm chị Loan. Cậu ta tên là Hòa, chồng cũ của Loan. Chuyện dài dòng lắm. Trước đây cậu ta cũng thường xuyên đến chỗ anh nhưng mà cậu ta cũng không cư xử như vậy. Vâng. Thôi mình về đi, không sao đâu. Vâng. Em đi xem. Kiến của em hay đấy, mà em cũng nên là cái việc hỏi đấy. Vâng. Cái chuyên ngành em học chuyên ngành này mà chỉ là chưa có cơ hội được thực hành thôi. Thời gian ở trên này thì cứ làm sao để cho hết cả anh của mình. Mà anh đỡ đau chưa? Anh cũng đỡ rồi, nhưng mà cũng không sao đâu. Mình sẽ đi xem nó cái hàng bên này nhé. Có ý kiến được không? Thôi em sẽ đi xem qua nhé. Rồi còn có gì không hiểu thì cứ hỏi chị Bèn nhé. Chị sẽ hướng dẫn cho em nhé. Bây giờ anh lại có đối tác ở thành phố người ta lên, mình sẽ làm việc với ta trước. Em đi làm việc ạ? Em đi nhé. Bây giờ anh. Chị Ben ơi! Chị ngồi xuống đây, em hỏi chút chuyện. Em muốn hỏi về cái chị Tân Loan. Hôm qua em thấy có một anh nói chuyện với anh Alex. Em hỏi rất là căng. Không biết giữa anh Alex và chị có chuyện gì bất thường. Thì ra em cũng quan tâm về cái chuyện của anh Alex với chị Loan. Chuyện thì nó dài dòng lắm. Chị Loan thì chị cũng có gia đình rồi, nhưng mà gia đình chồng để không sinh được con, nên là đi lang thang. Tình cờ gặp được anh Alex và anh Alex kêu mang đưa về đây làm việc. Thật sao ạ? Vậy chị ấy không có chỗ dựa nào cả? Đúng vậy, nó cũng cố gắng làm việc ở đây một thời gian rồi, nhưng mà chắc nó không hợp với công việc ở đây hay sao đấy, nó lại bỏ đi. Thế bạn ấy cũng sốt ruột lại đi tìm về, còn mua hẳn cho một căn nhà ở. Ra vậy, em không nghĩ là chị Loan lại có hoàn cảnh đáng thương thế. Vậy là anh Alex chỉ giúp đỡ chị ấy. Anh Alex thương người mà em, còn chuyện khác thì mình chỉ không rõ lắm. Vâng, em hiểu rồi. Em cảm ơn chị nhiều lắm. Mình không thể cố chìm trong những suy nghĩ vớ vẩn này được. Tôi nghĩ mãi chuyện của người khác. Mình phải tập trung vào chuyện của mình thôi. Bạn ơi! Bạn ơi! Anh Hòa.
Anh tìm em có việc gì không? Anh có một chút chuyện của em. Anh không được khỏe à? Em nhìn anh rồi có quay lại uống rượu à? Anh thì không rượu đâu, nhưng mà hôm qua anh uống. Anh uống rất nhiều. Nhưng ngon ạ. Anh phải nói cho em biết một chuyện về Alex ấy. Hôm qua ấy, anh đi quán uống rượu thì thấy Alex đưa một con bé nào đấy nhìn rất là thân mật, còn pháp tay nhau ở quán trước mặt anh. Mà anh hỏi chuyện đấy thì Alex bảo là bạn thân, nhưng mà bạn thân thì như thế này anh thấy lạ lắm. Anh ta cùng cô bé đấy đi ăn mà tỏ ra thân mật như thế. Anh chỉ muốn nói với em là em nên xem lại liệu em có nên tin tưởng hay không, hay là làm em tổn thương là em chỉ lo là anh ta lại làm tổn thương em thêm một lần thì em anh biết em đang rất buồn. Anh biết là em có tổn thương rất nhiều. Người ta sao không xứng đáng em. Sau lưng em thì người ta làm cái gì em chắc chắn là xứng đáng. Có anh người chăm sóc bù đắp em những gì em đã được. Em biết cái tình cảm của anh dành cho em sẽ bù đắp cho em những gì em đã chịu đựng và nắm đựng. Em cho em cơ hội để làm lại và trở lại như xưa. Anh hứa là anh sẽ không để cho em phải khổ. Em nghĩ chuyện của chúng ta không đơn giản như thế đâu. Dù có như thế nào thì quay lại những lúc ban đầu rất khó. Mong anh hiểu. Anh mới tới ạ? Đây à? Đến gặp em có chuyện gì không? Anh còn đến đây làm gì nữa? Hãy buông tha cho nó ăn đi. Con đến đây để hỏi nó mọi chuyện của anh. Thôi hả? Nói cái gì? Đó chuyện anh lừa dối Loan à? Em tưởng tôi không biết gì à? Chuyện anh với con bé kia như thế nào? Cậu vẫn chưa hiểu rõ. Của tôi cậu biết gì không mà cậu nói như vậy? Em nên đi về đi. Em cần nói chút chuyện với anh Alex. Anh chịu em này. Anh ta làm thế cho em vẫn còn như thế. Mà anh điều liệu nhá. Con này, Dạ. anh không biết là em vẫn suy nghĩ về chuyện của học sinh, nhưng mà anh không rõ nhiều điều rồi.
giữa anh và chị mình không có chuyện gì cả. Không biết Hòa nói gì với em. Em biết rồi. Thì mà có nói hai người rất nhiều. Mà em thì không tin điều đấy. Em cũng mong là em nghĩ như vậy. Ra là anh chỉ muốn giúp đỡ cô ấy. Anh với cô ấy có thể hòa hết được. Em biết tính mà hay là em nổi. Anh biết là em đã rất vất vả và gặp rất nhiều khó khăn, nhưng không bao giờ anh lừa dối em đâu. Biết rồi. Liệu anh Alex có thật lòng với mình không? Do mình nghĩ quá. Mình cần phải có thời gian để bình tĩnh. Chị ngồi đây lâu rồi chị? Đã 30 phút. Này có anh ngồi đi chị. Em vào đây chị. Hôm nay chị thấy sếp bận hơn mọi ngày ấy, đi từ sớm sớm. Anh ấy dạo cũng bận chị ạ. Chắc là có việc riêng. Em thấy hay đi sớm
Chị ơi, em thấy hình như anh Alex có vẻ quý chị Loan hơn lúc bình thường chị. Nếu chị không chắc chắn nhưng mà trên mức bình thường thì có đấy. Mà chị Loan có hay đến đây không chị? Chị cũng không rõ nhưng mà có một lần chị đi đến đây tặng quà anh Alex ấy. Nhà chị, Đến tận cổng mà. chị có biết là chị ấy tặng quà anh Alex là tặng gì? Chị không biết tặng gì đâu. Cái này chị chịu thôi. Vâng. Nhưng mà đợt trước chị Loan cũng về đây làm mà. Chị cũng làm đây hả chị? Cũng làm được cách được mấy ngày nhưng mà có việc chị nói chung là nhiều vấn đề lắm nên là chị đi mất. Em thấy hình như là chị ấy có chồng rồi. Có rồi nhưng mà bỏ rồi. Nhiều vấn đề của chị. Sếp mình cũng hay thương người. Em thấy có vẻ quý chị ấy đấy. Đúng rồi. Giúp đỡ chị Loan nhiều lắm. Không biết vàng đã thông suốt chưa? Mà mình đã nói là để cho cô ấy suy nghĩ rồi. Mình phải để cho cô ấy bình tĩnh một thời gian.
Alex nói mình nên tin tưởng anh ấy. Còn những lời nói của anh Hòa thì còn việc này thì mình sẽ tự tìm hiểu. Sao đấy? Sao chị? thế em ơi, có vẻ nó không vui ấy. Có chuyện gì ạ? Em không sao đâu chị ạ. Chỉ là chồng em thấy hơi mệt mỏi. Có chuyện gì? Mà chị này, như dạo này sếp Alex đi sang nhà chị Loan. Thì sếp với chị Loan là bạn bè. Bạn bè gì mà quan tâm mức lạ thường. Thôi, đấy là việc của người ta em ạ. Em không phải quan tâm bàn tán làm gì cả. Cứ lo việc của mình đi nhá. Vâng ạ. Thôi chị đi làm việc đây. cơm à? Đi làm đi. Đây nấu lắm anh ạ. Sao anh bỏ ngoài? Xe anh để ở ngoài. Mấy ngày nay cũng bận, mình cũng đi qua đây. Mấy hôm nay em làm gì? Thì em không về nhà đâu. Vậy mấy hôm nay mưa nhiều ấy, em chả đi làm công cho ăn được. Mà tôi nó mưa nên là cũng ở nhà, không có việc gì muốn làm nữa.
cái chuyện của anh và Sinh ấy, thì anh cũng muốn sang đây nói với em rõ hơn một chút ấy. Và có thể cái hành động của Sinh và anh cũng vô tư nên là dễ gây cho người khác hiểu nhầm ấy. Anh cũng có nghe được vài điều mà mọi người nói, nên là anh muốn sang nói với em rõ hơn để em không suy nghĩ gì nhiều. Thực ra thì anh cũng chỉ có Sinh như là đồng nghiệp và anh cũng rất vô tư thôi. Anh cũng chẳng nghĩ ngợi gì cả. Thực ra em không biết nói như thế nào nữa. Và mấy hôm nay em cũng rất bối rối về chuyện này. Vì từ những lời nói mà em Hà đã nói với em. Anh hiểu rồi đấy. Nhưng mà mong rằng anh hãy tin lời anh và hãy tin anh. Ra là đối với Sinh thì anh cũng chỉ coi Sinh như một người bạn với em, chứ anh cũng chẳng có gì cả. Vì các anh chơi với nhau từ nhỏ. Mong là em hiểu điều đấy. Em hiểu. Nếu mà được vậy thì tốt. Mong là em cũng không suy nghĩ nhiều về cái chuyện ấy. Em sẽ Tôi cho anh về. còn nhiều việc thì chị thật. Em ở lại không suy nghĩ nhiều đấy. Anh phải nói chuyện với em. Lại là Alex. Chắc chắn là anh ta đang tính dở cái trò gì lừa Loan đấy. Mời vào. Dạ anh, Ừ. lần em thấy anh có vẻ bận nhỉ? Anh cũng có vài việc công ty cần phải hoàn thành. Em vừa đi ra ngoài thì em có anh uống cho mắt. Anh cảm ơn nhé. Cái này anh cũng lo được mà. Anh không phải khách sáo vậy đâu, dù sao em cũng tiện đường. Anh uống cho mắt. Anh cảm ơn. Mà em còn việc gì nữa không? Tối nay anh có rảnh không ạ? Em có một chút việc muốn bàn với anh công việc sắp tới. Tối nay à? Vâng. Tối nay thì anh lại bận mất rồi. Có chút việc thôi. Em nói luôn bây giờ hoặc là để sáng mai được không? Vậy để sáng mai cũng được. Vậy thì sáng mai em cứ vào xong mình trao đổi. Vậy để sáng mai nha. Rồi em xin phép đi làm. Ok. Cho anh. Lại là câu à? Mình đi vào trong mình gặp ai à? Cho gặp anh Alex đấy. Nói chung thì bây giờ muốn gặp Alex thì mình phải có điện trước, nếu mà không có điện trước thì mình không được vào được. Có điện là cho tôi vào gặp tí thôi. Bây giờ điện thì tôi không được phép sử dụng nên là tôi không đàm thôi, thì anh có quen biết thì anh phải có số của anh Alex ấy, thì anh điện vào trong thì ở trong kia có
tức là cho phép điện qua đây thì mình mới cho vào ạ. Lằng nhằng thế Thì tụi mẹ. anh thông cảm nhé. Lằng nhằng quá. Không để thế này được. Cái tên Alex này chắc là nói gì với Loan rồi. Để Loan tin mà tin hắn như thế này. Mình không thể bỏ cuộc được. Mình phải tìm cách nói cho Loan biết mới được. Mình không thể tin vào những lời đồn đại để làm ảnh hưởng đến mình nữa. Với lại mình phải tin và còn nhận tin bản thân. Mai gặp em. Xong một cái báo cáo này sớm nhỉ. Ngồi đi em. Đi cho anh gọi một chút việc. Có chuyện gì đi em? Hôm nay anh thấy Sinh có vẻ như đang có chuyện không vui. Sinh tâm sự với em à? Em thấy bạn ấy hay hỏi về chị Loan ấy. Em đoán là bạn ấy đang hiểu lầm mối quan hệ của em với chị Loan ấy. Lầm anh với Loan ấy à? Dạ. Thôi được rồi, việc này anh sẽ tìm cách để nói chuyện với bạn ấy. Cảm ơn em đã cho anh biết nhé. Anh cũng nghỉ định muộn rồi đấy. Anh còn chút việc nữa anh hoàn thành cho xong. Ngoan nhé, em cũng nghỉ sớm chưa đi. Em xin phép ạ. Chào sếp.
mấy cái thể dục ạ? Anh đâu xuống này? Em có làm chút giờ sáng. Anh tự làm đấy à? Tự làm. Hôm qua em làm từ rảnh đi ra bờ hồ ấy. Có thấy có măng nứa nên là lát nữa anh vào đến phòng anh ăn thử xem nhé. Tôi cảm ơn. Anh đang định đi đâu ạ? Nay em cũng rảnh nên là em định ra chợ mua ít bông ạ. Mà anh cứ vào đi, em cũng đi luôn đấy. Em đi, em cảm ơn nhé. Chúc anh ăn ngon miệng nhé. Thể dục về rồi ạ? Em ăn sáng chưa? Em thấy trong bếp có bún này, bún này. Hôm nay mình cơm. Anh ăn sáng, em đi làm việc. Cho em tính lương á? Nó có lương gì đấy? Có tên đâu ạ? À, thế này chị hỏi đây, sáng nay chị thấy Loan ghé thăm sếp hay sao ấy? Chị thấy sếp vui hẳn lên. Nhưng mang đồ ăn đến sao chị ạ? Ăn buổi sáng đến. Em thấy mang cả đồ ăn đến cho sếp mà. Thì ra là vậy, cố tình tỏ vẻ đoan trang. Vậy mà vẫn bám với anh Alex được. Được rồi, để xem chị làm được thì. Bác ạ, cháu là Sinh ạ. Cháu muốn chút chuyện với anh Alex, không biết có nên nói với bác không ạ? Cháu thấy dạo này anh Alex có quen một người cô gái tên là Loan. Cháu thấy chị ấy khá phức tạp, có một đời chồng đã từng ly hôn. Và cháu thấy anh Alex còn trẻ. Cháu nghe nói chị kia có quá khứ khá phức tạp, đã từng ly hôn thì không có con. Cháu sợ anh Alex còn quá trẻ. Vậy cháu sợ bị người ta bị lừa gạt tình cảm. Cháu lo cho anh Alex lắm bác ạ. Mà cháu không biết chuyện này có ảnh hưởng gì đến anh hay không. Nhưng cháu thấy mọi người đang bàn tán xôn xao lắm bác ạ. Cháu chào bác.
Sinh, em làm gì ở đây đấy? Anh đã bảo em bao nhiêu lần rồi, em đừng tư tưởng đến người khác nữa. Anh Nam, sao anh lại ở đây? Anh biết tất cả mọi chuyện rồi. Em đang thích cái thằng Alex gì đó đúng không? Anh chỉ đang hiểu lầm thôi ạ. Em đừng giấu nữa. Anh biết tất cả mọi chuyện rồi. Em cứ cố bám víu với thằng Alex đó làm gì? Trong khi đó nó không có một chút tình cảm gì với em. Chuyện không như anh nghĩ đâu. Vậy thì về với anh đi. Anh không muốn mất em. Chúng ta hãy bỏ lại mọi chuyện ở đây đi. Em, với anh về làm lại từ đầu được không? Được rồi, em về cùng anh. Khi mình để ở đây thì chắc cũng làm lâu rồi. Nhưng mà không được. Chắc là hôm nữa mình phải đi lấy đồ mình chuyển sang lại đi. Muốn làm nhiều này. Sinh à? Anh bảo là anh muốn nói chuyện với em một chút ấy. Em có rảnh không? Dạ, em đang bận một chút. Có chuyện gì anh nói với anh thoại không? Đây là chuyện rất quan trọng nên là anh muốn gặp em trực tiếp để nói chuyện. Em có thể về văn phòng chỗ anh để nói chuyện được không? Hoặc là
Em ở chỗ nào bên bộ phận nào thì anh để anh tới. Vâng, em đến này. Vậy thì anh chờ em bên này nhé. Mời vào. Em cho anh ạ. Chào. Anh ngồi đi. Anh ngồi đi. Đây là Bạn em này. Anh gọi em tới đây là một số chuyện ấy. Anh cần nói rõ với em là thực ra anh biết em đã gọi cho mẹ anh nói về chuyện của Loan ấy. Anh Alex, xin cho em xin phép em được nói. Chuyện này là chuyện lỗi của Sinh. Cho em thay mặt Sinh em xin lỗi anh và chị Loan. Anh thì không muốn làm khó em, nhưng mà những cái lời đồn đấy nó thật sự là chưa đúng sự thật ấy. Nó sẽ ảnh hưởng đến người khác. Bản thân anh thì không sao, anh chỉ muốn các em hiểu rõ một điều là giữa anh và Loan ấy, không phải là mối quan hệ lợi dụng nhau hay là thỉnh thoảng thoáng qua, mà thật sự là anh rất tôn trọng cô ấy. Em xin lỗi anh. Do em suy nghĩ chưa kỹ. Em và Sinh cũng nói chuyện với nhau rất nhiều rồi. Em cũng khuyên Sinh nhiều lần rồi. Em nghĩ lần này Sinh sẽ không lặp lại một lần nữa. Và đợt này em cũng lên đây em cũng đón Sinh về rời khỏi khu du lịch này luôn. Còn em sẽ đi tìm công việc khác để phù hợp với Sinh hơn. Em nghĩ Sinh sẽ không làm được ở đây. Thế Sinh đã suy nghĩ kỹ cho em? Em suy nghĩ kỹ rồi. Chắc là em sẽ về cùng anh Nam đi về tìm một công việc mới, một cuộc sống mới. Em với Sinh cũng đã bàn bạc kỹ về chuyện này. Và lại nữa thì em và Sinh sẽ về nhà Sinh. Thì em sẽ thông báo cho gia đình của Sinh về chuyện này để quyết định. Anh nghĩ cũng nên vậy. Em cần phải thông báo cho gia đình biết việc đấy. Còn anh thì anh hiểu và anh tôn trọng cái quyết định của hai em. Và mong rằng cả hai sẽ có một khởi đầu tốt đẹp. Vậy em cảm ơn anh đã lắng nghe của em. Thì bọn em xin phép này. Em chúc anh và chị Loan có một điều tốt đẹp nhất. Xin cảm ơn. Anh về đây. Một lần nữa em xin lỗi anh. Không sao. Em chúc anh hạnh phúc. Về nhé. Anh uống thế, nghiện rượu à? Đã uống hay nhiều. Lâu lắm anh gặp chú rồi. Uống nhá, thế. Để em rót cho anh ly nữa nhé. Ok. Nhiều uống quá. Lâu lắm anh không gặp chú rồi. Rồi mình tặng chút sức khỏe nhé. Kia làm gì mà ồn thế nhỉ? Anh thuê nó phải phát cỏ. Mời nó vào làm một ly rượu đi. Để cho ông nghỉ ra, anh gọi nó. Thôi chị uống này. Người của anh có vẻ phát triển phết nhỉ. Cả năm rượu hoàn chùa. Từ ngày có thằng kia lên, khách không có. Nào anh thấy đúng. Chứ em có khách đâu. Sáng nay có khách rồi. Đẹp. Anh đang tính là anh sẽ bàn tính việc này thằng kia như nào. Xong chưa? Ông chủ ơi cho tôi nghỉ trước. Xong à? Chưa xong chắc phải chiều làm tiếp. Đi vào đây. Bỏ máy tắt máy lên vào đây. Tôi gửi máy cái nhé. Để góc trên kìa. Máy có vẻ kéo tốt này. Cái đồ lên xong vào đây.
chắc là tôi xin phép về trước đâu chủ ạ. Tôi về nhà có nhiều việc, chẳng vội gì đâu, đi vào đây ngồi đây anh hỏi tí việc nha. Ngồi đây, lo gì, việc không làm chiều làm nó bẩn lắm, không sao hết, tôi ngồi đây, tôi ngồi xuống đi. Đợi lấy đi cho nó. Làm cái rượu á, rượu cấp anh nha. Cái này chú. Đâu đây nhé. Em bận nhưng mà ngồi đây có đợt này nhìn bếp bát đi. Tôi còn cái gì ở đâu. Bây giờ sống chỉ vì bố mẹ già thôi. Còn vợ đâu? Vợ tôi bỏ đi rồi. Uống đây. Rượu của anh uống ngon phết nhỉ? Em không? Ông anh làm đây lâu rồi à? Nhưng mà tôi không hay uống rượu, nhưng mà rượu này nhiều chuyện đau đầu quá nên không hay uống rượu vào. Có gì cũng uống mấy chén đâu, tâm sự xem được không, anh giải quyết cho. Tôi uống nhiều rượu, uống chén là say rồi. Thầy nghĩ có gì đâu. Có chuyện gì nói thế nào? Có chuyện gì đâu, vợ thì bỏ đi mà bây giờ đón về theo hàng khác rồi. Không người đâu. Nói anh không biết là du lịch đây nhất thằng mà làm resort ở trong này ấy. Nó đi xe bán tải phải không? Đúng rồi. Rồi anh em phải uống xong cái này anh nói chuyện tiếp. Anh nhận đi. Anh này đấy đợt này em của anh có khách đâu. Lúc từ đợt cái thằng đấy đi lên, thằng đi có bán tải lên đấy. Khách tiếp nó lấy hết vào trong. Nói ông chủ em cay lắm. Làm gì được, anh cũng đang nghiên cứu khả năng anh tiến thủ với nó. Thế là vợ chú là đi cho nó à? Thế là đời em cay lắm anh ạ. Cay gì mà cay? Vợ em thì ngày xưa vẫn thương em thôi, nhưng mà bây giờ có cái thằng này có tiền. Nó đi bán tải, nó hay mặc bộ quần áo trắng ấy, đúng không? Mẹ thằng đấy anh tính xử đấy. Thôi hai anh để em mai em gọi mấy thằng đệ lên xử luôn. Mày chưa đến lượt mày cứ in để anh tính. Tôi không phải làm một phát là ăn được luôn đâu, bây giờ phải tính. Em tính là đưa vợ em về lại. Mày muốn xử nó? Em thì còn gì đâu anh. Em không còn có bố mẹ em á. Em cho nó về ấy luôn ấy. Em còn gì để bắt ở đâu. Từ ngày xưa anh ghét nó rồi. Từ lúc nó bắt đầu vào làm du lịch trong này, làm quán xá của anh không có tí khách nào. Mẹ nó nghĩ cay quá. Anh giúp em xử lý thế nào để vợ em quay về với em. Thế để anh làm việc riêng thằng này. Phát này anh cho vào bồn mẻ luôn. Rót rượu đi. Chú không phải buồn. Thế thật ra thì nó có tiền anh ạ. Lúc em vào trong đấy thì vợ em nó còn cho cả bảo vệ đánh em cơ. Thằng đấy gì? Em nghĩ cay lắm vậy. Em mà không nghĩ đến bố mẹ em thì em chả còn gì để mất nữa đâu. Anh à, bố mẹ già em còn không biết bỏ cho ai được. Này nó láo, quả láo. Từ ngày lên đây nó làm du lịch nó không thông báo anh em mình một câu, cướp hết khách. Nhưng mà hay. Mày xem nào, tầm chiều tối mai kia anh điện sắp xếp cho anh tầm 2-3 thằng nhé. Ok anh. Nhưng mà giữ kín chuyện này biết chưa? Cả chú nữa, không được nói cho ai. Rồi cái đấy em ở đây đuổi nó ra khỏi vợ em rồi. Em cảm ơn anh quá. Để em rót mày. Rõ chưa? Tìm 2-3 thằng ấy thì sẽ đi động. Việc đấy chú không làm được à? Đơn giản mà anh. Em nghĩ cay vợ em ấy nó cứ léo đéo theo. Em đi gọi vợ về lần nào gặp nó. Đấy chú phải lo. Hay rồi. Anh em cũng nhiều đâu. Qua em say em đời em khốn nạn khổ lắm này. Chú không phải lo. Anh khác giải quyết cho chú việc này. Anh có biết mày vợ bỏ đi ra phòng khác đâu. Em cũng biết là cảm ơn anh. Chứ em làm việc cho bao năm rồi. Chú làm với anh được 2-3 năm rồi nhỉ? Thật đấy anh. Việc này anh giải quyết rồi. Nếu say quá chiều nghỉ không phải làm đâu. Anh chỉ biết này rồi. Rồi, ok. Về thật nhá.
không phải lên làm đâu, biết chưa? Nó vừa làm cho anh nãy chịu khó, nói ngoan bảo gì nó nghe, nhưng mà việc này anh thấy nó ảnh nhiều việc. Nếu hôm nay đấy người thấy anh mới để ý nó nói chuyện gia đình nó anh biết đấy. Hóa ra thằng làm công tác ở du lịch rồi. Này xem như nào tối mai tới kia cho anh phải bắt bên hộ anh. Cứ yên tâm, em sẽ huy động mấy thằng em hỗ trợ của anh. Đập cho nó một trận, riêng anh tính rồi. Nó sẽ từ ngày nó lên khách không có nào. Để anh cộng luôn vào mày một số với nó luôn. Đúng không? Yên tâm. Mẹ ông đi cày. Nhớ chưa? Nhưng mà đừng nói cho ai nhé. Chuyện này bí mật. Được rồi. Không để anh xem nó còn dám làm gì nữa ở trên khu vực này nữa. Bí mật thật. Mẹ. Alo. Vâng, con đây. Con đang làm gì đây? Con đang làm việc này. Yeah. Vâng. Con mẹ đang nghe nói là dạo này thì con ở trên đấy con thân thiết với lại cô bé tên Loan có phải không con? Dạ vâng. Con với Loan cũng quen nhau được một thời gian rồi. Yeah. Dạ. Thế mẹ đang nghe người ta nói là cô bé đó đã có một đời chồng rồi mà cô với lại không có con nữa, có thật như vậy không con? Việc Loan đã từng ly hôn thì đúng, nhưng mà tin đồn mà không sinh được con thì không phải đâu mẹ. Con thì con cũng không quan tâm đến quá khứ của cô ấy đâu. Vâng, tại vì Loan là một cô gái rất là tốt bụng, chăm chỉ. Vâng. Cô ấy chịu khó lắm. Vâng. Cũng không giống như những lời đồn mà mẹ nghe được đâu. Thế thì mẹ cũng nghe người ta đồn như thế. Vâng. Nhưng mà mẹ biết là con đã lớn rồi. Vâng. Suy nghĩ riêng mẹ cũng không phải là người khổ gì đâu. Dạ. Nhưng dù sao thì con cũng nên tìm hiểu kỹ. Vì đàn ông chọn vợ là chọn người cả một cuộc đời chứ không phải chuyện đùa đâu con ạ. Vâng. Con hiểu mà. Con cũng suy nghĩ kỹ và con sẽ nói chuyện với mẹ sau. Dạ. Con nói cô bé đó tốt lắm, chăm chỉ. Vậy con bé làm nghề gì hả con? Cuộc sống của nó như thế nào? Con có vẻ yêu cô bé đó thật lòng rồi nhỉ? Cô ấy thì trước kia cũng có làm ở khu du lịch của mình. Nhưng một thời gian thì công việc không phù hợp nên là con chuyển cho cô ấy sang bên chỗ cái nhà mà con mua ở bên kia. Hiện tại cô ấy đang trông coi và ở cho con cái nhà ở bên đấy. Vâng. Nhà bên đấy để làm công việc gì? Thì hàng ngày cô ấy đi làm thuê rồi đi làm nông ở ngoài vườn ấy. Vâng. Vậy nghe cũng có vẻ lạ nhỉ?
Rồi nếu con đã nói vậy thì mẹ cũng không phản đối gay gắt, nhưng mẹ muốn được gặp cô bé đó để mẹ xem mặt nghĩ con bé thế nào, và cũng để mẹ biết thêm về con người cô bé đấy nhá. Dạ được, thế thì để con sắp xếp thời gian không là con sẽ đưa cô ấy về nhà mình chơi. Thì... vậy thì Dạ. Được vậy thì con cứ sắp xếp đi. Dạ vâng. Rồi bảo cho mẹ biết. Dạ. Nhớ là đừng để mẹ chờ lâu đấy nhá. Dạ vâng. Có gì con sẽ gọi trước cho mẹ. Vâng. Được. Dạ vâng. Thế con chào mẹ. Ừ. Đúng nha. Con ơi. Ai ạ? Làm gì đấy? Được. Đây thì đi bộ ra ngoài đi đi. Không. Họ nói là bị ra bệnh vậy chưa tháo rửa mới chưa làm ăn. Rồi anh ngồi đây đợi em để em đợi nước nhé. Thế em đang có kế hoạch sửa như nào chưa? Mình thì em muốn ra thì em dùng Sạch đúng không? anh giờ này còn sang có thể được. Đây, anh uống. Món ăn này. Dạ. Anh có chuyện nói với em. Anh nói đi. Anh biết thời gian qua có rất nhiều sóng gió với chúng ta. Anh hiểu em là cũng rất mạnh mẽ và rất tốt bụng, nhưng mà anh không muốn để em có thêm bất kỳ sự hiểu nhầm nào, và anh cũng không muốn để em phải suy nghĩ nhiều. Anh hiểu. Thực sự thì anh cũng không muốn để em phải suy nghĩ nhiều. Dạ, anh hiểu ạ. Anh không muốn mối quan hệ của chúng ta chỉ đơn thuần là quý mến, và anh không muốn em về nhà anh với mẹ anh. Và nếu anh đồng ý thì anh muốn cùng em về thăm nhà anh. Em thật sự là em cần chút thời gian. Chuyện này đối với em quá là nhanh. Anh cũng biết mà. Em đã từng lập gia đình có quá khứ phức tạp. Em không muốn làm phiền anh lại gây rắc rối vì thêm cho anh nữa. Anh biết chuyện này hơi đột ngột với em, nhưng mà anh cũng chỉ muốn em hiểu một điều là anh cũng rất thật lòng và muốn mọi người biết là gia đình anh cũng có thể chấp nhận được em. Anh nói thật ạ. Em cần chút thời gian để suy nghĩ.
Không sao, em cứ suy nghĩ đi. Anh sẽ đợi câu trả lời của em. Vâng, em cảm ơn anh. Anh nghĩ là mọi người cũng sẽ như anh thôi. Tất cả mọi người sẽ chấp nhận và đón nhận anh. Em hiểu. Việc này em cần thời gian ạ. Không sao, việc này em cứ suy nghĩ đi. Mà thôi, chắc cũng muộn rồi. Anh phải đi về đi. Để em ngủ luôn. Vậy anh về cẩn thận nhé. Có gì thì anh rảnh sẽ sang thăm em. Em cũng nghỉ ngơi sớm đi nhé. Anh về cẩn thận nhé. Xuống đây. Xuống đây tôi gặp đi. Tập 4, cuối cùng tôi cũng gặp được anh rồi. Xuống đây. Là nó to à? Xuống đây, xuống đây. Có chuyện gì đấy? Anh còn định lừa dối Loan đến bao giờ nữa? Trong tội trận đó có đồng gì? Anh tưởng anh có tiền, có quê rồi. Muốn làm gì cũng được à? Anh tránh xa Loan ra. Ông anh không nghe nổi với tôi đâu. Loan không thuộc với ai cả. Cô ấy có quyền tự do lựa chọn. Anh im đi. Anh tưởng tôi không biết gì à? Anh đang lợi dụng Loan đấy. Mà anh đừng có hòng mà chia rẽ tôi với Loan. Tôi sẽ không để anh yên đâu. Hiểu lầm rồi. Tình cảm của chúng tôi là thật. Cậu mới là người đang là quyền đến cuộc sống của Loan ấy. Anh nói gì? Anh nói gì? Anh cứ hỏi của người với Loan đi. Không anh đừng ép tôi vào đường cùng. Tất nhiên là cậu không quên tha cho Loan được. Không có tôi. Quay. Cậu bình tĩnh lại đi. Nói đi. Cậu có biết cậu đang làm gì không? Chuyện của cậu và Loan đã kết thúc lâu rồi. Cậu mà làm như này chỉ khiến Loan càng thêm ghét cậu thôi. Mày im đi. Đây chuyện của tôi, Loan sẽ về với tôi. Anh hiểu không? Không phải không yên được với tôi đâu. Này, anh ơi! Có chuyện gì đấy? Có chuyện gì từ từ nói với nhau. Anh làm sao đây? Anh ơi! Có chuyện gì đấy? Anh không sao chứ? Sao chứ? Sao mà có chuyện gì anh ta ở đấy? Có chút hiểu lầm thôi mà. Không sao đâu, không đau nhiều chứ? Chắc tôi chỉ về được. Anh về được không? Để tôi đây. Tôi về được, tôi cảm ơn anh nhé. May quá những chuyện. Thì không sao mà may rồi. Nếu anh về được thì tôi cảm ơn anh nhé. không sao chứ? Tôi đi được.
Có chuyện gì không em? Có biết chuyện gì xảy ra với xe Alex tối qua không ạ? Chị không biết. Mà bị làm sao vậy em? Anh ấy bị chảy xước nhẹ một chút thôi, chị ạ, em cũng không rõ lắm. Mà sáng nay mọi người trong khu du lịch đang xôn xao ấy, nghe nói là tối qua sếp bị một người đàn ông chặn đánh ở trên đường về chị ạ. May mà có người dân ngăn cản nên là không sao. Chị chặn đánh á? Dạ. Hay có phải là anh Hòa không? Em cũng không chắc, nhưng mà sếp Alex sáng nay trông có vẻ mệt mỏi lắm chị ạ. Vậy à, cảm ơn em nhé. Dạ vâng, em chào chị. Chị chào em. Em à? Anh không sao. Em nghe nói qua anh bị chặn đánh. Chỉ làm chút điều làm nhỏ thôi, không sao cả. Em sao em lại đến đây rồi này? Em nghe tin anh bị đánh nên là em đến hỏi thăm anh thôi. Anh không sao đâu. Mà trên trán với lại mặt anh bị xước nhẹ. Anh có bị đau lắm không? Anh không sao, anh tự lo được mà. Mặt anh bị xước rồi. Có phải là do anh Hòa không? Anh ấy lại đến làm phiền anh à? Không sao đâu, chuyện nhỏ thôi mà, chỉ là hiểu nhầm thôi. Anh đừng có giấu em nữa. Em biết Hòa là người thế nào. Em xin lỗi. Tất cả là tại em. Vì em mà anh gặp nhiều rắc rối. Không sao đâu, chuyện này là chuyện của anh với Hòa. Anh sẽ tự giải quyết được, em đừng lo lắng. Mà em cứ nói đi, mà tôi ngồi đi rồi mình nói chuyện. Anh ơi. Anh nói đi. Em cảm ơn anh. Em không biết phải làm thế nào nữa. Cảm ơn anh. Em cũng đã suy nghĩ rất nhiều về lời đề nghị của anh tối qua. Em rất trân trọng tình cảm của anh và em cũng muốn tin tưởng vào anh, nhưng thực sự em cần thêm chút thời gian để chuẩn bị. Và em muốn mình thật sự sẵn sàng, không có hậu quả để rồi lại làm anh thất vọng. Anh hiểu. Anh sẽ tôn trọng quyết định của em. Anh cứ suy nghĩ cho thật kỹ, rồi trả lời anh sau cũng được. Anh sẽ đợi câu trả lời của em. Dạ, em cảm ơn anh. Đây cũng muộn rồi. Em chỉ là biết tin anh nên em qua hỏi thăm anh thôi. Anh cũng làm việc ít thôi nhé. Yên tâm, anh tự lo được mà. Em về đây. Anh là cẩn thận nhé. Cũng là cẩn thận nhé.
Con ơi. Của anh rồi. Anh tao đâu chưa ạ? Của anh của anh. Để em bắt đầu. Sao anh không được vào ngồi nhà tôi? À thôi, anh ngồi đây chờ em rồi. Anh thấy con người thế nào? Anh Không ổn đâu. mà anh nữa. Ngồi đi. Anh mặt chú đau anh nhớ cô rất nhiều mà nhá. Anh cũng đỡ rồi. Mà anh thấy hình như em vẫn đang suy nghĩ về chuyện anh nói đúng không? Dạ. Em còn rất nhiều thứ suy nghĩ, nhưng mà em cảm thấy mình không xứng đáng. Anh đừng nói như vậy. Anh thấy em rất xứng đáng rồi. Nhưng cũng không sao. Em cứ từ từ suy nghĩ. Việc này thì anh sẽ đợi. Em cảm ơn anh. Anh nghe đây. Dạ, em xin lỗi. Em không biết em gọi giờ này có làm phiền em không? Nhưng không. Anh dọn dẹp xe từ sáng rồi. Anh dậy sớm đấy. Em cũng chuẩn bị ra vừa tưới rau với lại chăn đứa gà thôi. Em định gọi anh xem hỏi anh xem anh có ổn không chưa? Anh ổn mà. Anh cảm ơn nhé. Mà thôi em không làm phiền anh nữa. Em đi làm đây. Ok, em làm đi. Em chào anh. Em biết của mình. Còn lấy thêm rau nữa. Anh đã làm chuyện này.
Vâng. Có chuyện gì đấy em? Rau hỏng hết rồi anh ơi. Anh ơi, rau hỏng hết rồi. Em không sao đâu. Thế hỏng thì mẹ chồng lại. Mà em không biết ai làm chuyện này nữa. Mà hôm qua vẫn rau vẫn bình thường, vẫn tốt mà. Vậy mà. Em muốn mai mình lại trồng lại vườn rau mới. Em đứng dậy đi vào nhà rồi. Không sao đâu em ạ. Hỏng rồi lại làm lại. Là tại em thì làm gây rắc rối nhiều cho anh rồi. Rồi lại đến chính mình. Không sao đâu. Đây là việc làm của kẻ chẳng hạn. Vậy để hôm nay anh ở lại xong là anh giúp em trở lại vườn rau nhé. Rồi, từ mấy hôm nữa em tự làm em ạ. Lại cũng may còn mấy miếng dưa nó chưa bị phá. Anh rảnh mà. Em có cần nhiều việc mà. Không sao đâu. Để anh giúp em một tay. Khi em cần nhiều việc mà anh cứ về đi làm việc đi. Không sao đâu. Mấy hôm nay cũng rảnh mà. Anh đi hộ em nhé. Mà cuốc em để ở đâu? Em tự lấy được. Em lấy cho. Cuốc ở đây à? Bây giờ mình cứ xới lên đã em ạ. Rồi mình mua tống này mình cứ mà em đã tính là sẽ trồng lại rau gì chưa? Nhưng mà trồng trước thôi anh. Còn để em nữa em ra chợ em mua trồng rau đi. Muống trồng rau muống, còn cái bên kia thì nếu như giống thì quá. Thế là để lúc nào tiện đi qua chợ mua luôn cho em. Chuyện này
trước em bảo sửa nhà đúng không? Cũng cố quá rồi. Cái cách bếp cách nhà cũng cũ rồi, tại vì cũng lâu rồi. Tới đây rảnh nghĩ là cũng làm luôn. Để anh hỏi một số chỗ xem là có thợ không, anh nhờ người ta lên người ta giúp. Mình sẽ nên làm lại thôi. Nhà này tác dụng lâu rồi nha. Cũng lâu rồi, từ cái đợt mà cái ngày anh cho anh chị mượn. Lúc đấy anh chị cũng có sửa sang lại qua lại thôi. Anh tính bảo là đổ lần trước lên. Chứ mỗi lần quét thì nhiều mối mà. Anh cũng thấy vậy. Nên mình cứ làm cái nền xong rồi mình làm, mình sẽ sửa lại những phần cách ở trên. Để lát nữa về anh sẽ gọi vật liệu, nhưng mà anh nhờ xong một lần rồi cho nên anh làm không nhanh. Không biết là có mất nhiều thời gian không nhỉ? Chắc cũng không nhiều đâu. Cái này thì để anh sẽ hỏi họ xong như này. Em lại là phiền anh chị. Không sao đâu. Uống nước đi. Anh này, tối qua anh đi ra con gái này nha. Bán chưa? Được 7 con. 7 con kìa? Ít rồi. Nhưng mà ngon lắm. Thế là tốt rồi. Nhưng mà con về nó không khỏe. Mà thôi em nghỉ ngơi đi. Rau này thì lúc nào có thì trồng sau. Đầu kia đến gần xong rồi thì chiều chắc là anh làm cái hết xong. Giờ anh phải thông tin lắm. Nhưng mà anh nói là anh sẽ gọi liệu cho nên làm chuyện. Muộn hay anh ở lại Thôi để hôm khác. Nào sang làm nhà thì anh sẽ ở lại trên. Giờ anh cũng phải có cái việc. Anh cũng nghỉ ngơi sớm. Nãy ngày cũng không được làm nhiều quá đâu. Nhá. Bây giờ anh Hành à? Anh đang ở đâu đây anh? Anh có rảnh không? Em đang muốn nhờ anh chút việc. Em đang có cái nền nhà nhỏ nhỏ ấy, muốn nhờ mọi người lên giúp một buổi ấy. Anh xem có thợ không cho hỗ trợ em một ngày. Cũng nhỏ nhỏ thôi ạ. Cũng khoảng tầm 20 mét thôi. Vâng. Ở trên chỗ làng Ba ấy. Đúng rồi, nhà cô Loan ấy. Thì em đang muốn đổ cho cái nền cho cô ấy mà. Thì nhờ anh cho người lên xong là anh cũng nhập luôn hộ em cái vật liệu nhá. Vâng, ok.
anh rồi chuyển sang làm mảng xây dựng nữa. Mà cảm ơn cậu về chuyện hôm trước nhé. Thôi không có gì đâu. Hôm trước mà không có cậu thì tôi cũng không biết là như nào. Hôm trước là đi trái. Hôm đấy anh cũng không nói với em, hôm đấy đi về giúp anh là không phải. Anh tình cờ qua thấy anh Alex anh đang xô xát với nhau anh thấy rồi. Thế là hôm nay là cậu sẽ giúp tôi loan đổ cái nền này đúng không? Vâng. Ấy lúc sáng thấy anh Hai bảo là em chiều đây hỗ trợ anh làm cái nền nhiều không? Thế vậy bây giờ mình chuyển cái Vâng vâng. Anh hỗ trợ em lấy cái máy xuống. Để em hỏi. Cái hộ em lấy xuống đây. Chú cởi cái đầu dây kia thôi. Tôi phải cho cái máy trụ. Để làm cái cầu xuống đây. Cầu. Được. Tức là định cái to bằng cái tàu ván trước, cái là cái xe rùa. Ra bán ở trong trước. Nâng cái bên lên tí nhỉ? Nâng cái bên không? Không phải đâu không? Nó chéo chéo, nó không nghiêng đấy. Không ăn đỡ nhá. Có khi anh xuống dưới. Xuống dưới. Ha? Bánh ngồi xuống. Chắc buổi nay xong công nhỉ? Cố cho nó xong. Điện ở trong nhà này hả? Điện trong nhà. Anh vào xem đổ như nào đấy không? Đây không bị cả gì được. Cái này tôi muốn làm cái nền này trước này. Vâng. Cái này chắc cũng không cần dày lắm anh nhỉ? Chắc đổ khoảng 5 phân thôi. Xong lúc nào mà làm xong cái nền này thì sẽ sửa lại cái vách. Cái vách này chắc là cậu làm được luôn. Thôi bây giờ cứ xử lý xong phần nền này đi, xong rồi mai kia tính cái phần vách sau. Thế mình làm luôn đi nhỉ? Vâng. Anh hỗ trợ em ấy nhá. Được rồi. Trộn đấy. Rồi xong em đi xếp cho 2 bao số nước nhé. Rồi chắc nó bao xi. Cái này xúc bao nhiêu xẻ cát nhỉ? Lấy cho em xúc em 50 xẻ đi. 50 xẻ à?
Ra ngoài ghế này ngồi ạ. Ủa, chắc vừa đủ ấy. Mà đợt cô lấy bà có cho cô đang đạn lấy bà nữa để Đàn gà em lấy với anh ấy, nó lớn nhanh lắm. Mà hôm nay anh ở lại ăn cơm cùng em nhá. Lại anh ăn lấy nữa. Em chắc tôi về thôi thì cũng không, em nấu nhiều cơm việc rồi anh lắm. ạ. Nấu cơm nhiều rồi. Ở lại đây ăn cơm. Xong mà em đi bắt một con gà về. Em chỉ làm mấy món đơn giản thôi. Thế cũng được. Nhưng mà lần nào tôi làm này chứ là chắc cũng muộn. Mình phải làm nốt cho này nó xong thì xong rồi đi xong rồi. Xong rồi. Lâu chưa? Em đi làm thời gian rồi. Em cũng tranh thủ đi thôi, rồi mùa này nó đang ngày mùa nó cấy. Nếu vừa rồi cũng nghỉ. Qua thấy lúc qua tôi gọi điện bảo đây chờ 1-2 hôm. Mà cái phần bắt này thì cậu có làm rồi chứ? Để em về em xếp thời gian chắc là tầm mai kia em qua đấy. Chúng tôi hoàn thiện nốt. Anh cứ đi lấy vật liệu vào đây chỗ ở đây. Để đấy thì bây giờ để xong cái nền này đi xong tôi với cậu đo tính toán thôi. Cái này tôi cũng không rành lắm. Thế thì cho cơm nước xong mà đo luôn đấy. Đo luôn nhưng mà đi vào. Nhìn này thôi, cái này dày phết đây ạ. Nam phân đấy. Nó phải dày nó mới chắc được. Thế thôi. Ok rồi đấy. Chờ cô thôi đúng không? Vâng. Này phải chắc phải chiều mai hoặc sáng ngày kia tháo cái cốt pha này. Chiều mai à? Thôi cứ để cho nó chắc mình tháo sau cũng được mà. Thôi xong rồi đấy. Bây giờ mình nghỉ ngơi nhỉ? Vâng vâng. Rửa ráy chân tay nghỉ ngơi xong là chờ Loan nấu cơm xong mình ăn cơm. Ok. Đi vào ăn cơm đi. Vâng vâng. Mời anh em vào nhà ăn cơm.
ngon quá nhỉ. Em chỉ nấu đơn giản thôi. Cơm đi. Ăn tự nhiên đi nhé. Ngon quá. Có để tự nhiên. Ăn đi. Em mời anh. Em ăn đi. Dạ. Là cái nền nhà này là xong rồi đấy. Đây tầm chiều mai thì anh cho đồ vào nhấc đồ vào. Đấy, nó kịp không rồi. Như thế này là xong rồi không? Mà em cảm ơn anh Trái nhé. Gì Đây làm phiền anh có anh. Tôi làm công mà đâu. Mà để tôi gửi cái máy trộn đến 1-2 hôm nhé, cho tôi vào lấy sau. Dạ vâng. Cậu cứ nghỉ ngơi đi, xong là mai kia rảnh thì vào cho tôi xử lý nốt cái phần vách nhé. Anh cứ ấy đi, anh cứ chuẩn bị vật liệu lên lấy gỗ đây. Còn tôi sắp xếp cho vào làm. Mà cái tiền công thì cậu có cần tạm ứng không hay là chờ làm xong thì tôi gửi cậu về? Không cần anh ạ. Mới đưa xong thì nó làm một vách xong rồi không cũng được. Có cần gì thì cậu cứ nói nhé. Dạ. Cảm ơn đi.